Bye bye Tây An, mình đi tiếp đây. Đây là tập 7 trong chuyến hành trình đi Trung Quốc của mình. Và ở tập này mình sẽ tạm biệt Tây An để đi tới một thành phố cũng nổi tiếng không kém. Và ở thành phố mới này mình cũng đã có nhiều trải nghiệm với nhiều loại món ăn khác nhau. Từ cái món nhìn như là củ tỏi chiên giòn nha ha, ăn vô là bao bất ngờ luôn, cho tới cái món kem xôi rất là đặc biệt. Và ngoài đồ ăn ra thì ở đây cũng có những địa điểm du lịch rất là nổi tiếng, như là một ngôi chùa được mệnh danh là ngôi chùa đầu tiên ở Trung Quốc, hay là một cái thành cổ và ở dưới chân đó là một con đường toàn là đồ ăn không luôn. Và bây giờ thì mời cô chú anh chị cùng với bà con cô bác mình đi du lịch với Hiếu nha. Rất vui được gặp lại mọi người trên kênh của mình. Chào buổi chiều tất cả mọi người. Bây giờ là khoảng 5 giờ rưỡi 6 giờ. Giờ mình vừa mới ngủ được một chút xíu. Bây giờ chắc là mình sẽ đi qua một cái phố ẩm thực rất là nổi tiếng ở Lạc Dương để mà ăn thử những món đặc trưng ở đây ha. Đợi mình xíu nha. Okay. Nhưng mà trước khi tới chỗ ăn thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái thành cổ rất là nổi tiếng ở Lạc Dương. Và đây chính là cái thành cổ đó, có tên cổng là bây giờ mình đi vô trong Lệ Cảnh Môn mình tham quan trước mọi người. Ui, đông lắm mọi người ơi. Cổng thành Lệ Cảnh Môn nằm ở trung tâm phố cổ Lạc Dương, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Đây là một trong những cổng thành nổi tiếng nhất của cố đô này. Và người ta thường nói chưa tới Lệ Cảnh Môn coi như là chưa tới Lạc Dương. Cổng này được xây dựng vào năm 1217 dưới thời Kim, đã từng nhiều lần bị hư hại rồi được tu sửa cho đến năm 2002 thì chính quyền thành phố mới phục dựng lại ở trên nền cũ, ban đầu gọi là Lệ Kinh Môn. Đến năm 2009 thì mới chính thức đổi thành Lệ Cảnh Môn để khớp với lịch sử. Cho nên khi tìm tài liệu thì mọi người cũng sẽ hay bắt gặp cái tên Lệ Kinh Môn được sử dụng cho cái cổng thành Lệ Cảnh Môn này. Ở đây người ta có cho hơi đồ cổ trang mọi người để mình mặc mình chụp hình nữa nè. Bán khá là nhiều đồ lưu niệm. Và có một cái điểm đặc biệt ở cổng thành này, đó chính là cổng thành này nó hình vòm cung. Và ở trong nó còn thêm một cái lớp cổng thành nữa. Theo mình hiểu thì đây là một cái chiến thuật phòng thủ của người xưa. Nếu như kẻ địch vượt qua được cái cửa mình mới qua và đứng ngay chỗ của mình thì sẽ bị chặn lại bởi một cái cửa trước mặt mình nữa. Thì khi đó quân lính hai bên tường sẽ đứng ở trên bắn xuống, và trên đó mọi người nhìn sẽ có thiết kế những cái lỗ châu mai. Không biết chỗ nào bán vé lên trên. Gió lớn lắm. Mấy chị cổ phục cũng đẹp quá nè. Hình như bên đây chính là cái chỗ bán vé lên trên nè mọi người. Ní hảo. Xích xì. Ủa anh cho mình lên luôn mọi người, chắc lên trên này mua vé sao á. Ở trên này thì cũng sẽ có tháp trống và tháp chuông, giống như là ở bên Tây An vậy đó mọi người, nhưng mà nó nằm ở trên cái khu Lệ Cảnh Môn này luôn, chứ không phải nằm ra hai tháp riêng biệt giống như là ở Tây An. Đây có một cái tháp trống, tại đang đánh trống. Rồi mình sẽ mua vé trên này mọi người. Ní hảo. Ok. 90 tệ mọi người. Ok, xí xì. Đây chính là vé của mình, thì một vé một người là 45 tệ. Ở bên này thì mọi người có thể nhìn thấy đó chính là cái tháp trống đó, có một cái trống ở ngay đó. Đây. Giống vậy. Không biết trên này có gì. Để mình lên trên này trước đi. Cầu thang này là bằng gỗ. Thì cái nơi này đã được tu sửa vào năm 2002 rồi. Ở trên này là một cái khu giống như là có cái đàn tranh trong kia để cho mọi người vô chụp hình. Mọi người đứng từ đây thì sẽ có thể nhìn được toàn bộ cái Lệ Cảnh Môn nó trông như thế nào luôn. Cái hướng đó là hồi nãy hướng mình vô đó. Mình đi xuyên qua đây thì trong này chính là khu phố cổ của thành Lạc Dương, và cũng là cái phố ẩm thực Lão Thành, đường hướng ở trong này luôn. Bây giờ mình đi qua bên cái tòa nhà chính bên này ha. Ở dọc hai bên này thì đó chính là cái khu, những cái khu bảo tàng mọi người, để trưng bày những kỷ vật hiện vật. Giờ mình đi qua đây đi. Cái trống này để cho ai thích đánh thì đánh mọi người, chứ không phải là do kiểu kết thúc một ngày đâu. Theo mình tìm hiểu thì đúng là tháp trống là dùng để tiếng trống cất lên đó, để kết thúc một ngày thiệt. Nhưng mà ở đây người ta để cho bà con tự đánh đó. Chắc là qua thời gian thì cái kiểu này nó cũng bị mai một đó mọi người. Và mọi người có thể nhìn thấy đây chính là toàn bộ con phố ẩm thực Lão Thành mọi người. Cực kỳ đông đúc và rất là dài, tít ngoài kia luôn. Và hai bên sẽ bán rất là nhiều đồ ăn. Rồi bước vô trong này. Ở trong này mình còn đi lên tầng trên được luôn. Bây giờ mình lên trên ha. Ở
trên này sẽ có một cái gian nhà mọi người, cũng không có gì coi ha, nhìn nó hơi u ám chút xíu. À đây có một cái cửa mở mọi người, để mình có thể đi bộ ra ngoài này. Và ở đây thì mọi người có thể nhìn thấy được một góc của thành phố Lạc Dương thôi, một trong tứ đại cố đô của Trung Quốc. Bên này là một góc khác, giống như là một công trình cổ mà nằm lọt thỏm giữa một cái khu rất là hiện đại, kiểu nhà cao tầng xung quanh đó mọi người. Bên kia có một cái ngai vàng ở trên giữa kìa, mọi người thấy không? Và mọi người có thể nghe được tiếng chuông. Ở bên đó chính là cái chuông. Cái chuông đó người ta sử dụng để đánh vào buổi sáng sớm, lúc mà bắt đầu buổi sáng. Đó là ngày xưa thôi, còn bây giờ chắc là mình thấy người ta đánh thoải mái, đánh tự nhiên tự do luôn rồi, chứ không có cần phải giống như ngày xưa nữa. Thì cái công trình kiến trúc cổ mình chỉ thấy là nó còn nằm ở ngoài phía mặt tiền đường của cái phố đi bộ Lão Thành thôi, còn lại thì nó đã không còn. Nó cũng như là hai bên này dọc qua đây, hai bên thành cổ này, bên đó rồi ở chính giữa đây là hết rồi đó. Còn hai bên này thì nó kiểu như là nhà hiện đại trơn rồi. Thì người ta nói ban đêm xuống cái phố đi bộ Lão Thành á sẽ lên đèn rất là đẹp. Mình đứng đây mình đợi tới ban đêm xuống, lên đèn xong rồi cái mình đi xuống dưới mình kiếm gì đó mình ăn ha. Đợi xíu nha. Hôm nay á kiểu mình cũng muốn bệnh tới nơi rồi, nói chuyện giọng nó cũng khàn khàn á, hết pin đó mọi người. Cho nên là nếu mình có gì sai sót thì mọi người thông cảm với mình nha. Mọi người nhìn thấy thì xung quanh mình nó đã lên đèn rồi nè. Và ở dưới này nó cũng bắt đầu có những cái đèn viền nhìn khá đẹp ha, khá là sến. Rồi bây giờ chắc là mình sẽ đi vô trong kia để tham quan cái mô hình thành cổ. Và mọi người nhìn đó là bà con đi chợ cũng đã đông hơn rất là nhiều rồi, rất là nhiều luôn. Mọi người nhìn đó, những cái lồng đèn đỏ nó hấp lên nhìn cũng đẹp quá trời đẹp ha. Giờ bên đó chính là cái tháp cao nhất của Lệ Cảnh Môn hồi nãy mình đứng trên đó đó. Ồ, xuống đây. Ở trong này thì có cái giống như là mô tả lại cái nguyên cái khu thành cổ của Lạc Dương luôn mọi người. Thì là mình đang đứng ở đây nè, ngay cái cửa Lệ Cảnh Môn là mình đang đứng ở đây. Đó, rồi đây chính là con phố Lão Thành, phố đi bộ này, hai cái đường hai bên. Đó, thì hồi nãy như mình nói là nhà cửa bây giờ nó không còn giữ lại cái nét như ngày xưa nữa, chỉ còn một số ngay chính giữa thôi. Ở đây thì mình thấy có trưng bày những cái giống như là những cái đời hoàng đế đã đóng đô ở đây hay sao mọi người. Đúng rồi, chắc vậy mọi người. Rồi như đây cũng như là bà Võ Tắc Thiên quá. Ở trên này mọi người thì mình thấy kiểu để lên được trên này thì phải tốn 45 tệ cho một người, là khoảng đâu gần 150.000, hơn 150.000 tiền Việt Nam để lên được đây. Nhưng mà mình thấy mọi thứ ở trên này nó không có được chỉnh chu, nó không có được xứng đáng giá tiền cho lắm so với những chỗ khác mình hay đi ở Trung Quốc. Nên là nếu mọi người có tới Lạc Dương thì mọi người cân nhắc có nên lên đây hay không nha. Còn mình là chắc là mình sẽ không quay lại thêm lần nào nữa đâu. Còn bây giờ chắc là mình sẽ tranh thủ mình đi ăn, tại vì bây giờ mình cũng đói bụng quá trời rồi. Vậy nha. Mấy cái mùi bánh nướng nó thơm dữ lắm, thơm luôn mọi người. Nhưng mà mình tìm hoài không thấy cái quán nào đang bán bánh mà đang nướng hết trơn á. Toàn là ta nướng sẵn để ra ngoài hết trơn rồi. Ê, ở đây có sủi cảo mọi người, để mang sủi cảo. Cũng rất là ngon mọi người. Hình như anh làm xong hết rồi, chắc là mình kêu một phần. Một phần đây là khoảng 5 cái 6 cái 15 tệ 7 cái luôn. Đây mọi người có thể nhìn thấy một cái sủi cảo rất là lớn, 2 ngón tay mình luôn á, và cái da bên ngoài rất là bóng. Mình thấy anh chiên này chiên rất là ít dầu mọi người, hầu như là giống áp chảo vậy đó. Giờ mình ăn thử nha. Đây bóng lưỡng luôn.
Ở giống nhân mọi người là nhân thịt heo, có hành, có tỏi, có gừng, ăn rất là thơm. Nhưng mà cái vị hơi mặn, cái bột bên ngoài thì nó giòn. Thôi vỏ bánh bên ngoài nó hơi cứng xíu, rồi cái mùi thơm nó từ bột áp xuống chảo á, rất là thơm luôn. Nếu vỏ bánh nó mềm hơn xíu thì sẽ ngon hơn. Rồi, bây giờ mình đi tiếp ha. Ở bên này mình cũng thấy một cái loại sủi cảo chiên mọi người, nhưng mà nó có nhiều loại hơn, có loại có tôm ở trong này nữa, cho nên mình cứ ăn thử ha. Hàn式炒年糕，洛阳锅贴。Hàn式炒年糕，洛阳锅贴。Thì bên này thì sẽ có sốt mọi người, thì thử chăm một ít vô cái phần tôm. Ở đây mọi người thì mình thấy là chỉ có một cái phần lạ, hình như ở trong này là nhân hẹ. Để mình ăn thử nha. Mình ăn thử cái tôm này trước ha. Hồi nãy mình thấy là chỉ có để một ít cái nước sốt chỉ vô trong này. Rồi. Chả cá mọi người, vị nó mặn lắm, tôm mà giống tôm đông lạnh lắm, hơi bở, không ngon. Cái vỏ bánh nó mềm ở bên kia một xíu, nhưng mà phần nhân nó không ngon rồi, cũng có gừng nhưng mà nó hơi mặn nhiều. Bánh hẹ chưa nóng luôn mọi người. Ở trong này á, thì mình thấy có hẹ nè, có giống như là sợi bún á mọi người, bún khô á, để cho trong này rất là thơm luôn, là nóng cực kỳ. Nóng lắm. Ở bên này có một quầy bán đậu hũ mà nhìn cay với ta, để mình kêu ăn phần thử ha. Mà cái mùi giống đậu hũ hối mọi người. Ê quanh, có mùi thì là mùi masala rồi đó mọi người. Xí xè, rất là thơm mọi người, mà nó thơm cái mùi masala, mùi cái hạt thì là ở bên Ấn Độ á. Để mình ăn thử nha. Đây mọi người có thể nhìn thấy ở trên này sẽ có một lớp dầu ớt. Ôi, và nhìn miếng đậu hũ nó không có giòn ở mặt trên đâu, mà nó sẽ giòn ở mặt dưới. Mặt dưới rất là cứng. Đó. Rồi, để mình ăn thử nha. Hồi nãy mình thấy chú rắc một đống masala lên luôn. Rồi. Đậu hũ rất là mềm mọi người, mềm lắm và thơm. Cái phần đế rất là giòn, và đậu hũ rất là nóng, mềm và rất là mịn. Cái mùi masala nó thơm thoang thoảng thôi, chứ nó không quá thơm đâu. Nóng á, nó bị nó hơi mặn mặn mọi người, chứ nó không quá mặn. Ăn giống như là đậu hũ chiên mà mình đổ thêm dầu ớt với lại masala, cắt thêm miếng muối lên trên nè, chứ không có để thêm gia vị gì hết. Cũng ngon lắm mọi người. Này kiểu ăn thanh đạm nó dễ ăn nè. Để mình ăn miếng này nó nhiều gia vị hơn xíu nè. Đúng là nó đậm đà hơn thiệt mọi người, nhưng mà nó chỉ nằm ở lớp bên ngoài thôi, chứ nó không thấm vô trong miếng đậu hũ. Miếng đậu hũ vẫn giữ được cái vẻ ngon và ngọt tự nhiên của nó. Bây giờ mình đi tiếp không? Đúng không? Bên này có món bánh bao mà nhìn nhỏ xíu như là củ tỏi đó mọi người, nhìn cũng hay ha. Để mình kêu phần nhỏ ăn thử. Mình kêu nửa phần đó mọi người. Như hảo? Rồi, nhìn nó nhỏ nhỏ dễ thương lắm mọi người. Ôi là trời, dễ thương ha. Rồi, xíu xíu. Đây mọi người có thể nhìn thấy cái bánh bao nó rất là nhỏ ha, và nó cũng khá là mềm. Nhìn như là cái củ tỏi ấy ha. Ở trên thì có mấy miếng hột mè ở trên. Ở trong nó có nước mọi người, nhân thịt heo, cái vỏ bánh rất là mềm. Nó khác so với cái bánh bự hồi nãy á, là nhân bên trong nó không có gừng, và cái vỏ bánh nó cũng mềm hơn, nhưng mà nó có độ giòn, chứ không phải là kiểu dai dai cứng cứng như cái kia. Cái vị thì ngọt ngọt mặn mặn rất là vừa phải, ngon mọi người. Và ở trong nó còn cái độ ẩm, nó còn nước nhẹ nhẹ. Nhìn mấy cái này không, nhìn nó nhỏ nhỏ dễ thương chết luôn á, không nỡ ăn mọi người. Ở đây có một phần giống như là bánh cống ở bên Việt Nam mình ha. Mình kêu một phần nước mặn, và mình kêu cái phần ly lớn 7 tệ một ly. Ồ, cái ly trà bá luôn mọi người, 7 tệ, rất là lớn luôn. Ngọt ngọt chua chua, thơm thơm,
cái mùi nước mận đặc trưng ở bên này. Cũng ngon lắm mọi người. Ở bên này có một cái quầy trái cây mọi người. Qua đây không biết anh bán gì. Chắc là ăn trái cây lắc đó mọi người. Nghĩa là mình có thể cầm mình lấy. Mình thích loại nào mình lấy loại đó mọi người. Mình sẽ ăn thử cái trái này giống trái mận Hà Nội lắm mọi người. Để mình ăn thử. Trái này trái gì ta? Lấy một trái. Lấy trái mận nữa. Lấy thêm miếng ổi. Thêm trái xoài mọi người. Ok. Like this. Chị sẽ cân ký cho mình. Chị lấy thêm một trái nữa cho đủ tiền hay sao? 27 tệ mọi người. Để mình thanh toán. Đây chính là phần của mình. Chị sẽ gọt cái trái đó cho mình. Hình như mình kêu này hơi nhiều mà mọi người ăn chắc không hết đâu quá hả? Anh Diệu sẽ sắc nhuyễn ra giống như món xoài lắc, eo lắc ở bên Việt Nam mình mọi người. Hốt để quanh này. Không biết trái gì luôn. Giống trái mận Hà Nội cực kỳ. Sau khi mà ép là sắc những cái trái này ra cho nó nhỏ nhỏ thì bắt đầu anh sẽ để những cái gia vị vào trong này. Mình thấy đầu tiên là có muối xí muội nè, rải vô chút xíu rồi bắt đầu anh sẽ đem qua bên này anh trộn lên. Và sau khi trộn đều anh sẽ bắt đầu cho thêm những gia vị khác. Không biết là gì luôn. Mình không hiểu tiếng để mình hỏi cái nước đó là nước gì nữa mọi người. Cái này là giống nước chanh dây nè. Có hột chanh dây. Anh sẽ trộn đều lên. Ở đó là cái gì vậy? What this? Yes. Không biết cái nước đó là nước gì luôn. Không biết là cái gì luôn. Mù tắt luôn mọi người. Rồi một ly đầy luôn á. Chắc là xin cái nắp đậy lại mọi người, hồi đem về nhà ăn tiếp. Rồi xong. Xích. Đây chính là cái hộp trái cây lắc của mình mọi người. Chắc là mình để cho nó thấm chút xíu. Rồi mình kiếm cái quán nào đó mình nhảy vô, mình ngồi, mình kêu đồ ăn. Rồi mình lấy này ra mình ăn luôn. Vậy ha. Ở đây có mấy cái loại giống như là cái xôi bữa hổm mình ăn ở Bắc Kinh đó mọi người. Nhưng mà này nhìn nó hơi lạ hơn chút xíu. Chắc là mình sẽ kêu thử một cây ăn ha. Ăn như cây kem vậy. Giống như là một xoài với hấu dứa rồi cái kiểu. Đây là 10 tệ 3 cây, 4 tệ 1 cây. Lấy cây 2 màu. One this, ok. Mình sẽ lấy cây 2 màu mọi người. Nhìn giống như lá dứa vậy đó. Ok. Xích xìa. Thơm lắm mọi người. Như là cây gạo nếp mình ăn bình thường á, không khác gì hết trơn. Cái màu vàng vàng này nó có mùi xoài, cũng hay giống như ăn kem á, nhưng mà ăn kem này là kem gạo nếp. Mời mọi người ăn kem gạo nếp. Ăn này nó bao no luôn á trời. Người ăn chừng 2 cây rồi no đến chiều luôn. Không sáng luôn chứ. Ở bên này có một cô đang thổi một cái ống như là ống sáo đúng không người. Đương gì mà đi giống giang hồ vậy trời. Đây có trái hồ lô nè, mua về xào ăn chắc cũng được á. Ở đây mình thấy một cái quán mọi người bán đủ món hết trơn. Rồi mình vô một kêu một cái tô hủ tiếu mình ăn, hai cái đó giống tô hủ tiếu quá trời kìa. Order giá vô trong order quá. Ni hảo. Yeah. Gì cơ? Xích xịa. Xích xịa. Giờ mình sẽ cầm cái hóa đơn này ra đưa cho chú làm. Xích xịa. Kìa, đó, hủ tiếu của mình sợi rất là trong mọi người. Mì tươi. Nước dùng thì nó khá là đục ha. Cái màu nước hầm từ xương vậy đó. Nước lèo cái nhìn thấy khá là đục nha. Chắc là chú dùng nó trụng mì trụng hủ tiếu rồi đó, cho nên là nó sẽ kiểu cái đục nước giống vậy luôn.
Thêm lần nữa. Ui, 3 lần rồi. Lần nữa hả? 4 lần. Ui là trời. Này tổng cộng mấy lần vậy chú? Chú sẽ để cho cái sợi miếng nó nở ra mọi người. Rồi chú mới bắt đầu chú nêm nếm. Rau ngò nè, muối nè, bột ngọt nè, tiêu nè, bột nêm nè. Đó là cái gì mình không biết luôn. Cái này là bột ớt mọi người. Wow. Là vô. Little bit, small. Ok. Đúng rồi. Ok. Mình xin ít ớt thôi mọi người. Ok. Đi đến Rồi, chan vô mọi người. Vào dầu ớt đặc trưng. Rồi, đây là hết. Thôi xích xe. Đây chính là cái tô hủ tiếu của mình mọi người. Thì mình có kêu thêm một phần sủi cảo nữa, nhưng mà bỏ hết. Mình sẽ ăn cái món trái cây này trước. Ăn để dễ kích thích vị giác. Nãy giờ ăn nó cũng tùm lum tùm la hết trơn rồi. Mọi người có thể thấy trái cây này đủ loại luôn. Ăn cái trái mà giống như là trái mận Hà Nội nè. Thấy nó rất là thấm rồi. Trái mận Hà Nội nhỏ chua lắm. Nó chua banh luôn á nè. Giống như trái mận Hà Nội mà nó bị sống á mọi người. Nó chua mà nó cay. Cái muối bên ngoài làm rất là thơm, ngọt. Nhưng mà do cái trái nó chua quá. Thôi đang miếng xoài bù lại cho cảm giác ha. Đây miếng xoài. Cái phần nước sốt bên ngoài nó làm rất là ngon, thơm mùi chanh dây. Nhưng mà miếng xoài nó cũng chua banh xác. Đây mình sẽ ăn miếng mận. Đảm bảo miếng mận này sẽ không chua. Đúng thiệt mọi người, mận nó ngọt như đường á. Thêm cái phần nước sốt chấm bên ngoài anh làm ngọt nữa, nó ngon hơn. Ăn sơ sơ ba cái vậy thôi, rồi mình chuyển qua món chính đi. Này để về nhà tối nay mình ngồi mình ăn mình lên. Đó, quá là ngon, quá xịn. Đây chính là cái tô của mình. Và đây chính là cái phần sủi cảo hấp. Để mình thử cái tô bún này trước nha. Này không biết là bún hay là hủ tiếu, nhìn rất là giống cái loại bún sợi nưa nè, rất là giống cái sợi bún sợi nưa luôn. Rồi thôi để mình hấp nước trước ha. Nhìn nước á thì nó sẽ có một cái lớp dầu ớt đặc trưng ở trên, và nước này mình thấy nó hơi đục nhẹ là do anh sử dụng anh trụng mì trụng bún rồi cái kiểu. Một tô anh trụng nó 5-6 lần 7-8 lần luôn á, không chừng. Cái vị rất là thanh mọi người, mặn vừa phải, ngọt thơm. Nhưng mà do có dầu ớt bên trên á, cho nên là cái vị thanh đạm nó giảm hết 70% rồi mọi người. Nó không còn thanh đạm như trước nữa. Rồi bây giờ mình sẽ thử một đũa nha. Sợi bún rất là dai mọi người, giòn sật, y chang sợi bún sợi nưa luôn. Hồi nãy mình nếm nước mình quên nói là cái mùi xuyên tiêu á, tuy nó không làm tê lưỡi nhưng mà nó có một cái vị thoang thoảng rất là thơm. Mọi người cùng đoán với mình xem miếng thịt này là miếng thịt gì nha. Mình thì nghĩ đây chính là miếng thịt cừu. Miếng thịt nó mềm tan luôn. Cái mùi thịt cừu á nó sẽ hơi khác so với cái mùi thịt bò xíu, nhưng mà khi mình ăn mình sẽ cảm nhận được. Và miếng thịt á, nhìn á thì nó kiểu rất là cứng ha, nhưng mà ăn vô trong miệng nó rất là mềm, rất là tan ra. Siêu mềm luôn. Mình sẽ ăn tiếp với phần sủi cảo hấp này mọi người. Để ăn thử nha. Mọi người nhìn nè, cũng có nước nhưng mà không có nhiều. Nó bột ở ngoài không mềm, dai. Ở trên trong là thịt heo, thơm, ngọt, béo, cũng ngon lắm mọi người. Cái vị món này rất là vừa ăn nha. Bây giờ chắc là mình sẽ tranh thủ ăn hết món này, rồi đi dạo thêm vòng nữa coi còn gì khác ăn không.
Mọi người có thể nhìn thấy sau lưng mình, trời ơi lồng đèn lên đẹp ghê ha. Cả một con đường dài thiệt là dài từ đây tới nhà Mỹ này kia luôn. Và hai bên á hàng quán bán rất là nhiều đồ ăn. Nhưng mà đặc biệt cái là mấy món ăn này nó lặp đi lặp lại mọi người, có 5-6 món 7-8 món chứ không có nhiều loại món khác nhau. Thôi chắc là bây giờ mình tranh thủ mình đi về mọi người. Sáng giờ đi cũng hơi nhiều xíu rồi. Thêm nữa cơ thể đang bắt đầu có cảm giác là muốn bệnh, cho nên về nghỉ ngơi để ngày mai còn đi chơi nữa vậy ha. Sáng hôm sau. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Bây giờ là khoảng 8 giờ rưỡi 9 giờ sáng. Giờ mình đang đứng ở dưới khách sạn của mình. Bây giờ là nhiệt độ ngoài trời bây giờ hiện tại là khoảng 20-21 độ C mọi người. Nó cũng mát mát lạnh lạnh vậy đó. Trời ơi hồi tối về ăn đồ chiên nhiều quá cái cần cổ mình nó đau, mà kiểu tưởng sáng nay ra là tắt tiếng luôn á, nhưng mà hên là cũng còn nói chuyện được. Giờ thì mình đang chuẩn bị đi tới một cái nơi để mà ăn sáng, và cái nơi đó gần một ngôi chùa rất là nổi tiếng Lạc Dương. Ăn sáng xong mình qua ngôi chùa đó tham quan ha. Bây giờ đợi mình xíu nha để đi. Ở Lạc Dương á, thì tàu điện ngầm á, chưa có nhiều line mọi người, cho nên khi mà di chuyển trong thành phố thường nó sẽ đi bằng xe buýt hoặc là mình thuê mấy chiếc xe đạp, xe điện cái kiểu á. Mọi người thấy á, thì gần đường vô chùa sẽ có rất là nhiều những cái quán ăn luôn á, kiểu có một cái con đường toàn là quán ăn không. Ở đây có một cái quán ăn để mình vô đây mình ăn thử. Quán này thì mình tìm được ở trên mạng thôi, không biết ngon dở, vô ăn thử ha. Quá trời menu món ở trên này luôn, 30 món có luôn á, mà chữ toàn chữ tượng hình không mà mình đọc mình đâu có hiểu gì đâu, mình ngồi mình so chữ cũng không được, cho nên thôi mình cứ lên trên mạng mình tìm kiếm phát là ra đưa cho chị luôn, đưa cho chị coi, chứ mình nhìn quá trời món luôn mình cũng không biết. Dạ, đi. 你可以看一下怎么做的吗？ Mình xin chị vô làm món, xem cái cách chị làm món ăn mọi người. Không biết được không? Chị đang vô nói. 做上料已经做上，看不清， Không biết chưa? 看不好， Ok, 已 xin 经做上料。 xin. Thấy chị lắc tay rồi chắc là chị không cho rồi mọi người. Thôi kệ đi. Ở kia kìa mọi người, đó chính là cái món mà mình định ăn á. Thì đang có một cái bảng để mà giới thiệu cái món đó luôn. Thì mình có chụp hình lại đây. Ở đây thì nó dịch ra cũng không có chính xác lắm đâu. Nó có một cái kiểu như là một cái câu chuyện về cái món ăn này. Chị đem ra kìa, một cái tô rất là lớn mọi người. Và nó rất là nhiều bánh canh luôn, nhìn đi chan sợ bánh canh ha. Và nhiều lắm, trời ơi. Và cái nước này nó sền sệt. Nhưng mà không có thấy thịt nha. Không có thấy thịt đâu hết, chỉ có thấy là bánh canh thôi. Ở nhiều nơi thì người ta gọi bánh này là bánh canh than mọi người, mà cũng không biết đúng hay sai nữa. Siêu nóng mọi người, cái vị rất là lạ. Sợ bánh canh, sợ mì nè, nó dẻo dẻo và nó thấm cực kỳ cái nước lèo luôn. Cái nước lèo á vị chua chua, mình đọc ở trên mình thấy đây là từ đậu xanh lên men, cho nên là sẽ có một cái vị chua tự nhiên kết hợp thêm một cái vị mặn mặn, nó rất là vừa ăn mọi người. Không phải chua thường đâu, chua nhiều, càng chua, nhưng mà nó có một cái vị ngon, có một cái vị ngọt rất là lạ. Cái bánh sợi mì nè, mình kêu nó là sợi mì đó ha, nó cực kỳ thấm luôn, và kiểu người ta nấu chung với nhau á, cho nên là bột từ cái sợi mì nó ra làm cái nước này rất là dẻo và nó quện á. Và ở đây á, thì mọi người sẽ thấy người ta nấu chung với lại cà rốt nè, một ít rau cải nè, cùng hành ngò các thứ. Nguyên liệu nó cũng đơn giản ha mọi người. Kèm miếng tỏi vô. Có tỏi vô mà cái mùi tỏi nó hòa chung với cái mùi thơm, cái mùi men chua chua, ăn rất là dính luôn. Chứ sao? Đây là cái dĩa cơm của bạn mình mọi người. Cái dĩa này là khoảng 15 tệ, khoảng 50.000 tiền Việt Nam dĩa cơm này. Cái tô này cũng cỡ đó. Trời, đúng là phần ăn ở đây người ta bán nhiều thiệt sự chứ. Ăn một phần chắc là phải 2 người ăn mới hết, chứ một người ăn kiểu gì hết nổi trời. Vì mình bị nghẹt mũi á, cho nên là mình không có cảm nhận được mùi nó rõ ràng mọi người, cho nên chỉ còn cảm nhận được cái vị nó chua chua, nó béo.
thơm thơm. Và người ta nói đây là một trong những cái đặc sản nổi tiếng, nổi bật nhất ở Lạc Dương sau hủy tịch với lại cái hang đá Long Môn. Thì khi mà tới Lạc Dương á, mọi người ăn thử món này nha. Và cũng không có nhiều nhà hàng bán món này đâu mọi người, chỉ có tầm 5-7 quán thôi, nhưng mà mình tìm rất là cực mới có được một quán giống vậy. Bây giờ mình sẽ bỏ thêm miếng bột ớt vô, ít nhất có thể khổ hơn tôi dài. Cái mùi của bột ớt của mọi người nó hòa chung rồi cái mùi của đậu xanh lên men á, nó tạo ra một cái mùi rất là đặc biệt. Mà nó ngon hơn khá là nhiều luôn. Bây giờ mình để miếng bột nghệ vô ha, để miếng vào gốc rồi ra ăn thử. Bột hẹ để vô sẽ có một cái mùi rất là đặc trưng mọi người, kiểu nó thơm thơm cái mùi lá hẹ, nhưng mà lá hẹ bên này á, nó thơm kiểu hăng hơn cái lá hẹ bên mình nha. Nói chung á là món này cũng dễ ăn và ăn cũng khá là lạ mọi người. Khi mà tới Lạc Dương mọi người nhớ tìm quán để ăn thử nha. Hồi nãy mình ăn không hết mọi người, nhưng một phần nó quá nhiều. Trời ơi cái tô bự thiệt là bự luôn, bự hơn cái mặt của mình, làm sao mình ăn hết được, mà toàn là bánh canh với lại bột không à. Bây giờ chắc là mình đi thẳng đường này để vô chùa Bạch Mã chơi. Trời mọi người thấy á, là nắng khá là lớn luôn, rất là chói mắt. Nhưng mà nhiệt độ bên ngoài nó cũng mát mát à, chứ nó không có nóng gì hết trơn á. Nó rất là mát luôn, nó không có cảm giác nào là nắng nóng. Kiểu này á, là nó đánh lừa mình dạng như là không sao đâu, mày cứ đi với trời nắng thoải mái đi. Nhưng mà chắc chắn là đi nhiều quá về sẽ bị bệnh, với lại đen da dữ lắm luôn nha. Cho nên á, khi mọi người qua đây là phải kiểu che chắn cho kỹ, sức kem chống nắng cho kỹ. Ở đây thì mọi người sẽ nhìn thấy người ta bán nhang, bán chuỗi, bán đồ ăn quá trời luôn, càng vô càng đông á. Giờ này người ta đi ra đi về, mình thì mình đi vô. Chắc là cái đường vô bên này, để mình vô đây. Quá là đông. Ở đây á, thì mình thấy có một chỗ soát vé để vào nè. Nhưng mà cái chỗ mua vé đâu ta? Chắc là phải mua online hả ta? Chắc là phải mua online mọi người. Mình thấy có mấy cái mã QR code. Đây, để mình đi lại mình quét mã mình mua online thử. Chắc là hơi tối mọi người, không biết nhìn có thấy không. Lúc này thì mình cũng lấy điện thoại ra quét định mua online thử. Mình quét bằng 2 app luôn, một là Alipay, 2 là WeChat Pay. Nhưng mà mình không có mua được mọi người. Tại vì cái phần thông tin khách hàng á, người ta yêu cầu là nhập full họ tên luôn. Nhưng mà do cả họ tên mình dài quá, nhập vô trong đó không có hết. Thành ra là mình không có dám mua vé trên này, sợ mua rồi xài không có được. Cho nên bây giờ mình sẽ đi tìm một cái quầy bán vé offline để mua vé thử được không nha. Ở đây không biết phải là cái chỗ bán vé không hay là cái chỗ bán vé xe buýt. Để mình Ní hảo. Lúc này là mình nói với mấy chị là em không có mua vé trực tuyến được, cho nên là hỏi đây có phải là cái chỗ bán vé không. Nhìn mấy chị sượng hồi, cái chị cũng kêu mình đi lại đằng kia có mã QR để quét và mua vé. Chắc là cũng ít có ai mà không mua vé online được giống như mình lắm. Nói qua nói lại ngồi có cái chú này, chú vừa ăn cơm xong, chú kêu mình đi theo chú. 2个人1个人。 Dạ, dạ. Chú này sẽ hướng dẫn mình mua mọi người. Alipay. Okay.谢谢。可以啊。谢谢。谢谢。Ok, mình qua được rồi mọi người. Thôi. Vậy là mình đã vào được trong chùa Bạch Mã. Trời ơi, cuối cùng thì mình cũng đã vô trong chùa Bạch Mã được rồi mọi người. Nhưng mà kiểu mọi người thấy nãy không? Chú nhiệt tình dễ sợ luôn. Kiểu mình không biết đường mua vé, cái bắt đầu chú dắt vô đây rồi chú nói với anh kia là bán cho mình 2 cái vé. Hình như là anh kia anh mua vé giùm mình chứ không phải là kiểu ảnh là người bán vé mọi người. Ảnh sẽ ra anh quét mã anh mua vé giùm mình. Ôi, cái dễ thương quá ha. Thôi bây giờ mình vô trong chùa nha. Trước mặt mọi người đó chính là cái
cổng vào trong chùa Bạch Mã mọi người. Thì chùa Bạch Mã đây là một trong những ngôi chùa đầu tiên của Trung Quốc mọi người. Khi mà Phật giáo du nhập về Trung Quốc á, thì đây là ngôi chùa đầu tiên được xây dựng. Ở trước cửa vào thì mọi người sẽ thấy hai con ngựa đá, bên kia một con, bên này một con. Thì hai con này là tượng trưng cho cái hai con ngựa thần chở kinh từ Ấn Độ về Trung Quốc mọi người vào năm 68 trước công nguyên. Cả nhà mình á, có ai thắc mắc là tại sao ngôi chùa đầu tiên của Trung Quốc này được đặt tên là chùa Bạch Mã không? Và để lý giải cho câu hỏi này á, thì mình phải đi từ lý do tại sao có ngôi chùa này. Thì theo truyền thuyết và sử sách thì việc xây dựng ngôi chùa Bạch Mã này á, xuất phát từ giấc mộng của Hán Minh Đế, là một vị hoàng đế thời Đông Hán. Thì trong giấc mơ, vị hoàng đế này thấy một vị thần nhân cao lớn, toàn thân tỏa ánh sáng vàng bay đến trước điện. Các đại thần giải mã thì đây là một trong những vị thần đến từ phương Tây, nghĩa là Ấn Độ, gọi là Phật. Cho nên vị hoàng đế này mới cử một cái phái đoàn đi thỉnh kinh. Phái đoàn này gồm 18 người đi về phía Tây theo con đường tơ lụa để mà tìm hiểu giáo lý của Đức Phật. Sau đó thì phái đoàn này gặp hai vị cao tăng là Ca Diếp Ma Đằng và Trúc Pháp Lan. Họ đã thuyết phục được hai vị cao tăng này mang kinh Phật và tượng Phật đến Lạc Dương. Và khi hai vị cao tăng này lên đường thì số kinh Phật và tượng Phật được chất lên lưng một con ngựa trắng. Và con ngựa trắng này đã cùng đoàn người vượt qua sa mạc, núi cao hiểm trở trên con đường tơ lụa để đến với Lạc Dương. Sau khi con ngựa này hoàn thành sứ mệnh thì nó cũng đã kiệt sức và qua đời. Và để tỏ lòng biết ơn và tưởng nhớ công lao của nó, khi ngôi chùa đầu tiên này được xây dựng xong thì nhà vua đặt tên cho ngôi chùa này là Bạch Mã Tự. Và cái tên Bạch Mã này không chỉ là một câu chuyện cảm động mà còn mang nhiều tầng ý nghĩa sâu sắc hơn. Bản thân con ngựa trắng đã là một vật cát tường ở trong văn hóa rồi, mang đến sự may mắn, thuần khiết và sức mạnh. Và nó cũng là biểu tượng cho sự cần mẫn, kiên trì, vượt khó để hoàn thành sứ mệnh cao cả. Nó khiến cái sự kiện lịch sử này trở nên dễ nhớ và gần gũi hơn với mọi người. Và còn một sự kiện mà mình muốn chia sẻ thêm. Ngôi chùa này cũng là nơi đầu tiên mà hai vị cao tăng người Ấn Độ dịch kinh Phật từ chữ Phạn qua chữ Hán. Và bộ kinh đầu tiên được dịch tên là Kinh Tứ Thập Nhị Chương, gồm 42 chương, mỗi chương xúc tích ngắn gọn, trích dẫn những lời dạy then chốt của Đức Phật về các chủ đề như đạo đức, tâm thức và con đường tu tập. Và bộ kinh này được xem là viên gạch đầu tiên đặt nền móng cho công cuộc phiên dịch kinh Phật từ chữ Phạn sang chữ Hán. Và đây cũng là một sự kiện có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong lịch sử văn hóa và tôn giáo của châu Á. Ở đây thì mọi người sẽ thấy những cái bông hoa sen được lát thẳng vào trong đại điện ở trong kia. Và mọi người sẽ nhìn thấy bà con người ta kiểu nó đang dâng hương kính Phật ở đây rất là nhiều. Sau khi bước vào cổng thì ngôi điện đầu tiên mọi người bắt gặp được đó chính là Hiên Vương Điện. Ngôi điện này thì có vai trò giống như là một tiền sảnh dẫn vào khu vực chính điện linh thiêng. Thì người ta nói nơi điện này đặt ra những cái bài học đầu tiên, những tư tưởng nền tảng mà bất kỳ ai muốn thấu hiểu Phật Pháp đều cần phải biết. Bài trí bên trong Hiên Vương Điện là một chỉnh thể hoàn chỉnh với nhiều tầng ý nghĩa. Ở mặt hướng ra cổng thì đây là tượng Di Lặc Bồ Tát, là ngay từ khi bước vào thì Phật tử được chào đón bằng nụ cười hoan hỷ và tấm lòng bao dung của Di Lặc, dạy rằng là muốn bước vào thế giới Phật Pháp trước hết phải có tâm thái cởi mở, vui vẻ và bao dung với mọi người. Và Phật Di Lặc cũng là vị Phật của tương lai, cho thấy là sự tu tập hôm nay sẽ mang lại quả ngọt, một tương lai tươi sáng. Phía trước xong rồi, bây giờ để mình vòng qua phía sau Hiên Vương Điện rồi mình kể tiếp cho mọi người nghe nha. Và đây là phía sau Hiên Vương Điện, và tượng đối lưng với lại tượng Phật Vi Lặc, đó chính là tượng Vi Đà Bồ Tát. Tượng này thì sẽ hướng mặt vào Đại Hùng Bảo Điện với tư thế oai nghiêm, tay cầm kim cương sử. Thì đây là vị thần hộ pháp chuyên bảo vệ tự viện và kinh điển. Và ở trong Hiên Vương Điện thì còn có tượng của Tứ Đại Hiên Vương. Đây là 4 vị hộ pháp trong Phật giáo trấn giữ 4 phương. Thì ở trong Đại Hùng Bảo Điện này, ở phía trước Đại Hùng Bảo Điện thì mọi người sẽ thấy một cái lư hương rất là lớn. Và cái hành động xoa tay lên lư hương giống vậy với mục đích đó là cầu cái sự bình an và may mắn. Và trước mặt mọi người đây chính là Đại Hùng Bảo Điện. Đây là ngôi điện chính và quan trọng bậc nhất ở trong chùa Bạch Mã. Theo mình tìm hiểu thì Đại Hùng là danh hiệu tôn kính dành cho Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, với đại nằm trong vĩ đại và hùng là dũng mãnh. Và Đại Hùng Bảo Điện này là nơi thờ 3 vị, ở chính giữa đó chính là Phật Thích Ca Mâu Ni. Hai bên thì thờ Văn Thù Bồ Tát và Phổ Hiền Bồ Tát. Vì cái ngày mình đi thì người ta đã rào chắn ở phía trước rất là xa, mình không có tiến gần lại để mình quay cho mọi người xem được. Với lại là hai bên gian trái phải người ta che màn lại luôn, thành ra là mình chỉ có thể quay được mỗi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni ở chính giữa cho mọi người xem thôi.
Và ở phía sau lưng của Đại Hùng Bảo Điện thì mình còn thấy một gian thờ khác nữa. Và theo mình biết thì đây là nơi thờ Quan Thế Âm Bồ Tát. Bước qua Đại Hùng Bảo Điện thì phía sau lưng Đại Hùng Bảo Điện thì mọi người sẽ thấy một cái điện lớn khác. Và ở bên này đó chính là hoa mẫu đơn mọi người. Một rừng hoa mẫu đơn rất là đẹp. Một khuôn viên toàn là hoa mẫu đơn không luôn. Mọi người nhìn thấy trắng trơn luôn nè, trắng hồng. Và cái dịp này mình qua là ngay tháng 4 mọi người, ngay cái mùa lễ hội hoa mẫu đơn rất là nổi tiếng ở Lạc Dương, Trung Quốc. Cho nên đó là mọi người đi vào bất kỳ một công viên nào ở Lạc Dương thì cũng sẽ nhìn thấy được hoa mẫu đơn nó nở rất là nhiều. Và ngoài tượng của 3 vị Phật lớn thì ở đây còn có tượng của 2 vị hộ pháp hai bên và tượng của 18 vị La Hán nữa. Và sau lưng Đại Phật Điện thì đây chính là tiếp dẫn điện. Nơi đây thì thờ phượng 3 vị Tây Phương Phật là Phật A Di Đà, Quan Thế Âm Bồ Tát và Đại Thế Chí Bồ Tát. Thôi, bây giờ chúng ta sẽ đi tiếp ra phía sau ha mọi người. Hoa mẫu đơn nở rất là nhiều. Ở đây có một cái đường lên. Ở trước mặt mọi người đây chính là Thanh Lương Đài. Theo mình tìm hiểu thì đây là nơi ở và là nơi dịch ra những bộ kinh đầu tiên của 2 vị cao tăng Ấn Độ. Ở đây rất là đông mọi người, cái khuôn viên nhỏ nhưng mà rất là đông người. Ở trong này thì mình thấy có tổng cộng là 3 điện thờ. Và điện thờ chính tên là Tỳ Lô Cát. Ở hai bên là thờ 2 vị sư đầu tiên từ Ấn Độ qua đó mọi người. Và ở trong Tỳ Lô Cát này sẽ thờ vị Tỳ Lô Giá Na Phật là pháp thân của Đức Phật, đại diện cho chân lý tuyệt đối và bản thể chung nhất của vũ trụ. Ở bên kia có một cái cổng chùa giống như là chùa của bên Thái Lan vậy đó mọi người, để mình đi hẳn bển ha. Ở bên này thì cũng có một cái vườn hoa mẫu đơn. Điểm đặc sắc của chùa Bạch Mã này ngoài đây là ngôi chùa đầu tiên của Trung Quốc ra thì ở đây còn có một khu chùa quốc tế nữa. Trong khu chùa quốc tế này sẽ có nhiều ngôi chùa khác nhau và mỗi khu chùa ở trong ngôi chùa này sẽ được xây dựng theo phong cách kiến trúc của từng quốc gia khác nhau, dựa trên cái sự hỗ trợ và hợp tác trực tiếp từ quốc gia đó luôn nha. Và khu chùa quốc tế này thể hiện cái vai trò lịch sử của chùa Bạch Mã là cái nôi của Phật giáo Trung Quốc, đồng thời tôn vinh sự giao lưu văn hóa Phật giáo giữa Trung Quốc và các quốc gia khác. Ở trong này nó có để cái hình dáng của ngôi chùa, hình như ở trong này là cả khu Thái Lan, khu Myanmar ở trong này luôn. Để mình vô mình coi thử ha. Ở đằng trước thì nó cũng sẽ có 2 con ngựa. Vào đây cái không gian kiến trúc nó khác liền ha. Mình sẽ quẹo trái ở bên này trước mọi người. Ngôi chùa này thì nó khá là giống ngôi chùa ở ngọn núi Vàng ở Bangkok đó mọi người. Ở khu chùa Thái Lan sẽ có nhiều công trình lắm mọi người. Như ở trước mặt mọi người đây là Thái Hoàng Bảo Tháp, là một công trình được xây dựng và khánh thành vào năm 2014. Mình thấy là nó khá giống với lại kiến trúc của chùa núi Vàng ở Thái Lan luôn. Và người ta nói cái bảo tháp này là nơi lưu trữ xá lợi Phật Thích Ca do Thái Lan hiến tặng. Và mọi người biết không, cái viên xá lợi Phật Thích Ca này trước kia là được thờ tại ngôi chùa núi Vàng ở Bangkok, Thái Lan hơn 100 năm lận. Và trước mặt mọi người đây chính là tượng Phật Tứ Diện, biểu trưng cho từ bi hỷ xả. Và tượng này theo mình tìm hiểu thì cũng là do Thái Lan trao tặng. Phải như mà mình biết tiếng Trung Quốc, với lại là mình giỏi tiếng Anh hơn chút xíu, mình sẽ mua cái gói mà kiểu người ta đi phiên dịch cho mình đó mọi người, bằng audio, bằng cái điện thoại mở ra cho mình đi tới đâu, nó phát hiện mình đi tới đâu, nó nói nó phiên dịch tới đó thì nó sẽ dễ hơn, mình sẽ hiểu sâu hơn về lịch sử. Còn đây thì mình đi
mình vừa đi mà mình vừa cầm điện thoại để mình vừa tìm hiểu. Nó vừa lâu mà nó còn đôi khi nó lại không chính xác đâu mọi người. Đây phía trước thì cũng sẽ có hai cái con ngựa. Chùa Phật Quang Minh cũng là do Thái Lan xây dựng, mô phỏng theo kiến trúc của chùa Thái và được xây dựng và hoàn thành vào năm 1990. Và mọi người sẽ nhìn thấy những cái chuông gió được treo xung quanh những ngôi chùa. Đây chính là đặc trưng của những ngôi chùa Thái Lan mà mình đi. Hầu như mình đi ngôi chùa nào mình cũng sẽ thấy được như vậy. Rất là đẹp ha. Và ở trong ngôi chùa này sẽ có một tượng Phật Thích Ca Mã Vàng theo hình tướng của Phật giáo Thái Lan. Và tượng Phật này được cư sĩ Wantana ở Thái Lan dâng tặng vào năm 1992 bằng đồng, mạ vàng và cao 7,2 mét. Bây giờ mình đi hẳn là sẽ tới ngôi chùa của Myanmar. Ngôi chùa Myanmar thì sẽ có, mình chưa đi Myanmar bao giờ, nhưng mà hồi nãy nhìn biểu tượng ngoài thì sẽ có một cái giống như là một cái tháp, một cái bảo tháp để chứa xá lợi, nhìn rất là một cái bảo tháp nhìn rất là đẹp. Và ở trước mặt mọi người đây chính là khu chùa Phật giáo của Myanmar, được khởi công vào năm 2012 và hoàn thành vào năm 2014. Theo mình tìm hiểu thì chính điện là Đại Kim Tháp cao 32,92 m, khu nhỏ theo kiến trúc của chùa Swedagon. Khúc này là mình định vô rồi nhưng mà Hình như là mình bệnh tình của mình càng ngày càng nặng hơn rồi. Kiểu bây giờ nó cứ say sẩm mặt mày làm sao á, đau họng chết luôn á. Nói chuyện mình cũng không nói lớn được, hơn là mình có để một cái mic nhỏ nhỏ ở đây thì nói thì thầm mà mọi người vẫn nghe được. Khó chịu dữ dằn lắm rồi. Và trước mặt mọi người đây chính là khu chùa của Phật giáo Ấn Độ. Bắt đầu khởi công vào năm 2006 và khánh thành vào năm 2010. Và ngôi chùa này được mô phỏng theo kiến trúc của Đại Tháp Sanchi. Đây là một trong những bảo tháp Phật giáo cổ nhất của Ấn Độ. Và đây là ngôi chùa đầu tiên do chính phủ Ấn Độ tài trợ ở nước ngoài. Với quy mô hơn 6.000 m2 thì điện chính Đại Phật Điện là một mái vòm lớn theo phong cách Ấn Độ. Ở bên trong bày thờ tượng Phật Thích Ca đang thuyết pháp tại vườn Lộc Uyển. Đây là biểu tượng cho lần đầu tiên mà Đức Phật bắt đầu giảng dạy giáo pháp với chúng sinh. Và hai bên chùa thì có xây dựng thêm hành lang được khắc phù điêu và tranh tường kể lại các tích truyện về Đức Phật. Ở đây mọi người sẽ thấy có một loài chim mà khi qua Thái Lan hay đi Ấn Độ mọi người sẽ gặp rất là nhiều. Đó chính là quạ mọi người. Đó, thì người ta sẽ treo những cái mô hình ở đây. Và là quạ ở trong cái văn hóa tín ngưỡng Phật giáo cũng là một loài chim tượng trưng cho một vị thần rất là quan trọng mọi người. Mình cảm thấy rất là biết ơn khi mà mọi người đã xem tới đây. Nếu mọi người thấy clip này hay thì có thể bấm like và follow mình để từ đó mà mình có thêm động lực để ra nhiều clip hơn. Còn nếu mọi người thấy cái gì đó chưa ổn thì mọi người cứ bình luận cho mình biết nha. Mình sẽ cố gắng thay đổi và làm tốt hơn. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chúc mọi người thiệt nhiều sức khỏe nha. Bye bye.